on to a couple of other suggested questions. Và phần tiếp theo ạ là chúng mình sẽ đến phần các câu hỏi mà các bạn đã gửi cho bọn mình về email trong suốt 2 tuần vừa qua. Và chúng mình đã nhận được khá là nhiều câu hỏi gửi về trong 2 tuần vừa qua, nhưng dưới đây sẽ là những câu hỏi mà nhiều bạn quan tâm nhất ạ. Câu hỏi đầu tiên ạ, giám khảo sẽ chấm điểm dựa trên những tiêu chí nào ạ? Yeah, the factors that will be taken into consideration when doing the writing test will be your task response. That means how well and how fully you answered the task question. This is very important. Again, this means that you must clearly follow the topic and write only about the topic. Vâng, và lại một lần nữa thầy nhắc lại về việc là phải trả lời chính xác những gì mà câu hỏi đưa ra. Link your ideas together. Vâng ạ. Và phần tiếp theo là việc các bạn có đưa ra được câu trả lời mạch lạc cũng như là có thứ tự cho bài làm của mình hay không. Tức là khi các bạn làm bài ạ, thì như Văn viết tiếng Việt của mình đã là các bạn phải có luận điểm luận cứ rõ ràng để người ta có thể biết được ý của mình đưa ra là như thế nào và theo dõi được luồng ý tưởng của mình ạ. This means that you must study cohesive devices, which are also called linking words. These are words such as for example, however, and moreover. Dạ vâng ạ. Về việc kết nối giữa các ý tưởng ạ, thì cũng bao gồm cả những từ nối như là thầy đã đưa ra, là các bạn nên sử dụng những từ như for example, however, and moreover. And moreover, yeah. Additionally, your task will be marked on your what's called lexical resource. Lexis is your vocabulary, and what this means is how well you use the vocabulary in the task. Dạ vâng ạ, và nhân tố thứ ba chính là việc bạn sử dụng vốn từ của mình tốt đến đâu ạ. Khi mà bạn càng chuẩn bị một vốn từ rộng thì các bạn sẽ càng có điểm cao trong phần thi viết. So then again, clearly understanding and studying vocabulary before the exam is very important. Dạ vâng ạ, và một lần nữa thầy nhắc các bạn hãy chuẩn bị một vốn từ ngữ pháp thật tốt trước khi bước vào kỳ thi IELTS. And the final criteria will be your grammatical range and your accuracy. Of course, again, this means using the correct verb tenses, articles, and prepositions. Dạ vâng ạ. Và nhân tố thứ tư ạ, là việc sử dụng vốn ngữ pháp của các bạn đến đâu ạ? Thứ nhất là các bạn phải được sử dụng vốn ngữ pháp đúng, và thứ hai là các bạn phải sử dụng được vốn ngữ pháp của mình sao cho hay ạ. Và câu hỏi tiếp theo là nếu bài viết không đủ dài thì sao ạ? Yes, of course your essay should meet the required number. That's part of getting a higher score. So if you are not able to fully complete the task, or if your task is much less, has much fewer words, you will get marked lower. Tất nhiên là các bạn sẽ cần phải đáp ứng được yêu cầu của bài đưa ra. Tức là khi bài yêu cầu là viết tối thiểu 250 từ thì các bạn, đấy là cái yêu cầu đầu tiên mà các bạn phải đáp ứng được. Và tất nhiên khi bạn không đáp ứng được yêu cầu đấy thì điểm của các bạn sẽ bị đánh thấp xuống ạ. The third one is I often lack of ideas for my writing. Can you give me some advice? Yes, this is a common problem with students. It's very difficult when you don't understand how to write about a topic. Vâng, câu hỏi này là làm sao khi mà mình rất hay bị bí ý tưởng ạ? Thì thầy nói là đây cũng là một cái câu hỏi rất là thường gặp thôi ạ, bởi vì là rất khó để đưa ra một câu trả lời ngay lập tức khi bạn gặp phải một vấn đề nó khó, ví dụ mang tính chất xã hội chẳng hạn ạ. But what you do need to know is there are common topics that you will see in the IELTS. Examples of this would be education, technology, or descriptions and ideas about cities and city infrastructure. Điều các bạn cần làm là gì ạ? Tức là mình sẽ chuẩn bị về những vốn từ, vốn ngữ pháp liên quan đến những chủ đề thường hay gặp nhất trong bài thi IELTS. Ví dụ như những chủ đề về giáo dục hoặc là những chủ đề về công nghệ, về kinh tế chẳng hạn ạ. So the best idea for you is to, if you're going to self-study, get an IELTS study book and become very familiar with the common topics in the IELTS. Study vocabulary related to those topics and do some additional reading. And again, the IELTS will have generally always
similar topics that you can study. Và đặc biệt là đối với các bạn tự học để thi IELTS thì sao ạ? Các bạn sẽ cần làm quen với những quyển sách thi IELTS để biết được về những chủ đề thường gặp, có sự luyện tập và có sự làm quen với những dạng đề người ta đưa ra cả về phần viết và cả về phần đọc, phần nghe nữa. The next one is, what if the examiners don't agree with my ideas? Yes, the examiner does not have to agree with your ideas. The exam it's a writing exam, and if your ideas are logical and your ideas are reasonable, the examiner is not required to agree or disagree. Dạ vâng ạ, câu hỏi tiếp theo là lỡ giám khảo không đồng ý với ý kiến của mình trong bài luận thì sao? Và thầy đã trả lời, giám khảo ạ không cần thiết phải đồng ý với ý kiến mà mình đưa ra trong bài luận, miễn làm sao các bạn trình bày ra được ý kiến của mình một cách hợp lý. Và câu hỏi nữa mà bọn mình nhận được là làm sao để có được điểm tốt trong phần writing và đặc biệt là phần task 2, tức là phần câu hỏi thứ hai đấy ạ. Task 2 is the longer writing. Task 2 is 250 words. And of course, we talked about this. You must clearly answer the task question. Task 2 should have 4 paragraphs, an introduction, 2 body paragraphs, and a conclusion. Vâng, và trước hết là thầy nhắc lại về những tiêu chí mà giám khảo sẽ chấm trong phần thi IELTS mà thầy vừa trả lời ở câu hỏi đầu tiên. Các bạn trước hết là cần follow chính xác những tiêu chí đấy ạ. Thứ hai là các bạn phải chú ý mình phải viết đủ 4 đoạn. Trong đấy là có một đoạn mở bài, 2 đoạn thân bài và một đoạn kết bài ạ. Each body paragraph must have a clear topic sentence with clear examples for your topics. Trong 2 phần đoạn văn thân bài ạ, thì các bạn phải đưa ra được những câu trả lời rõ ràng cũng như là đưa ra được những ví dụ rõ ràng liên quan đến câu hỏi ạ. And your conclusion must summarize the main points of your body paragraphs and give some advice or recommendation. Phần kết bài thì sẽ phải tóm tắt lại được những ý mà mình đã đưa ra trong phần thân bài và đưa ra được mình không chỉ là về ý tưởng mà còn cả về phần dùng từ nối nữa đấy ạ. Như là phần thầy đã nhắc về từ however, từ moreover hoặc là từ for example chẳng hạn. You must avoid informality in your writing. What is informality, you ask? Vâng, các bạn nên tránh sử dụng những ngôn từ không trang trọng, những từ informal ạ. Khi mình dùng văn nói trong xã giao thường ngày đấy là những từ ngữ informal, còn khi các bạn làm bài viết ạ thì các bạn sẽ phải dùng những văn phong trang trọng hơn. Informality basically means using your speaking forms in your writing. So for example, slang and contracted forms. Và thầy đã lấy ví dụ như những từ như thế nào thì sẽ là từ informal, tức là khi các bạn dùng những tiếng lóng trong văn nói hàng ngày và trong văn viết ạ. In addition, before you take the task 2, it's important for you to study academic level words and vocabulary that you can use in the exam. The examiners will be looking for a level of formality in your writing. Vâng, và trong bài writing như thầy rất nhấn mạnh là các bạn sẽ phải dùng những từ ngữ formal. Do vậy là các bạn nên chuẩn bị một vốn từ về Anh ngữ học thuật để chuẩn bị cho bài viết IELTS của mình ạ. And finally, of course, your spelling and your punctuation is going to be very, very important. And one more point, the examiner needs to be able to read your paper. That means it should be legible and handwritten very clearly. Vâng, và các bạn cũng nên chú ý về việc chọn lựa từ cũng như viết từ sao cho đúng ạ. Khi mà mình nghĩ ra được từ đấy thì các bạn phải chính xác là mình viết đúng để giám khảo có thể hiểu được. Và đặc biệt là đối với một số bạn có nên chú ý để viết rõ ràng ạ. Chỉ cần viết rõ ràng là giám khảo có thể hiểu được ạ. And the next one is, can I appear if I don't agree with my grade? Yes, you can. If you really don't agree with the scores that you got, you're allowed to appeal back to the IELTS testing within a week. Vâng, và câu hỏi này tức là thí sinh có thể yêu cầu phúc khảo bài thi writing hay không? Và thầy trả lời là có, các bạn có thể yêu cầu phúc khảo trong vòng 1 tuần ạ. Và câu hỏi là chữ viết của tôi không dễ đọc thì tôi có bị mất điểm hay không? Yes, that's very important. One thing to remember is the examiner reads many of these writings. If he is not able to read your handwriting, he could think it's misspelling, or he may not understand your grammar. So yes, write very clearly. It's very important. Vâng, thầy nói là yếu tố chữ viết cũng là một yếu tố rất là quan trọng vì giám khảo sẽ phải chấm rất nhiều bài thi viết ạ. Việc các bạn viết không rõ ràng
có thể làm giám khảo hiểu nhầm là các bạn viết sai từ, sai về lỗi chính tả, hoặc các bạn sử dụng sai về ngữ pháp đấy ạ. Cho nên các bạn cần phải đặc biệt chú ý viết rất rõ ràng ạ. For some students who have the very good grammar and vocabularies, but the writing marks is still low. Okay, so the question is, some students have very good grammar and vocabulary, but their writing mark is low. Well, that's a good question. There could be a number of reasons that the writing mark is low. For example, you might have good grammar and vocabulary, but it's very informal. Vâng, thầy nói là câu hỏi này là một câu hỏi rất là hay, vì có rất nhiều bạn là có vốn từ vựng ngữ pháp thể hiện ra trong bài viết và bài nghe rất tốt, nhưng khi vào bài viết thì vẫn không tốt ạ. Và một lý do rất quan trọng là các bạn sử dụng những từ ngữ informal, tức là không đúng văn phong học thuật vào trong bài viết của các bạn ạ. Or you might have good grammar and vocabulary, but you didn't understand how to put paragraphs together correctly. Hoặc là các bạn không biết làm sao để sắp đặt những đoạn văn sao cho hợp lý, sao cho chính xác, và sắp xếp sao cho thể hiện được đúng ý tưởng của các bạn và làm cho giám khảo có thể dễ đọc, dễ hiểu được ạ. And finally, and probably most importantly, you might have great grammar and vocabulary, but if you did not answer the question correctly, you are going to get a lower score. Dạ vâng ạ, tức là các bạn có vốn từ vựng ngữ pháp rất là tốt, nhưng quan trọng là khi các bạn trả lời lạc hướng, lạc đề, thì kể cả các bạn có dùng từ vựng ngữ pháp tốt đến mấy ạ, thì các bạn vẫn bị điểm thấp ạ. Câu hỏi tiếp theo là có một số bạn muốn dùng những từ ngữ trong văn nói, ví dụ như wanna, gonna trong bài thi nói, có được hay không ạ? One thing to remember, a speaking test is very different from your writing test. The examiner is going to be listening for natural speaking. So for example, if you tell the examiner, I want to go to the store, well, that's not natural speaking. In natural speaking, we connect our word endings. So I want to go to the store is just fine in IELTS speaking. Trong bài speaking ạ, thì giám khảo chấm điểm của các bạn sẽ đánh giá trên một tiêu chí là các bạn có nói giống như người bản xứ một cách tự nhiên hay không. Và đúng là trong phần nói của người bản xứ ạ, người ta sẽ không nói là I want to, người ta sẽ kết nối lại là wanna hoặc là gonna, và thầy nói là các bạn có thể dùng như vậy ổn trong bài thi nói ạ. Can I use like, well, you know during my speaking test? No, please try to avoid like, well, these are called fillers. And what this means is that you're not sure what to say, and you're filling your words, you're filling your sentences with a sound that is not related to the question that you're trying to answer. The best way to do this is to learn how to pause and don't make a sound between every sentence. Về việc dùng những từ như là like, well, you know trong bài thi nói của các bạn ạ, thì thầy nói là các bạn không nên, vì như vậy thể hiện ra là các bạn không chắc về câu trả lời, cũng như có thể những câu trả lời bạn đưa ra sẽ không liên quan đến câu hỏi. Do vậy là các bạn không nên dùng những từ như vậy trong bài thi nói ạ. Và điều các bạn nên cố gắng là trong những đoạn mà mình chưa trả lời được ngay và những đoạn dừng của các bạn ấy ạ, cố gắng đừng tạo ra tiếng cũng như đừng tạo ra âm thanh, ví dụ như like, well, và hãy cố gắng dừng không có tiếng động để chuyển sang phần nói của mình luôn ạ. What if I don't understand or don't get well the question of the examiners? That's a very common problem. Maybe perhaps you didn't hear the question, or you're not sure you understood the question. In part 3 of the exam, it's okay to ask the examiner to rephrase the question. This will also help buy you time, so you have a little bit of extra time to think about what you might want to say. An example of this is to say, can you please rephrase the question for me? And you can do that 1 or 2 times in the third part, but don't do it too often. Thầy có nói là sẽ ổn nếu như bạn chỉ nhờ giám khảo nhắc lại câu hỏi cũng như diễn đạt lại câu hỏi từ 1 đến 2 lần, và đặc biệt là trong phần 3 thì nó sẽ còn thậm chí còn giúp các bạn có thêm thời gian để suy nghĩ về câu trả lời nữa, nhưng đừng sử dụng nó quá nhiều lần ạ. Should I give the short answer for the question of the examiners, or should I keep talking until the examiner stop me? Now remember, this is very important. This is a good question. You have to remember that you're in a speaking exam, and the examiner he needs to hear that you're using enough language that he can give you a mark. So a short answer is just not good. Say, for example, the examiner says to you, how do you feel about the environment in Hanoi? And you say, it's bad.
that is not enough time for the examiner to clearly mark mark your language. Thầy có trả lời ạ là các bạn nên đưa ra câu trả lời đủ dài để giám khảo có thể đánh giá được cái khả năng sử dụng ngữ pháp và từ vựng của các bạn, khả năng sử dụng ngôn ngữ của các bạn như thế nào ạ. Ví dụ như khi các bạn đưa ra câu trả lời quá ngắn thì giám khảo không có gì để đánh giá cả. Thầy có đặt ra một câu hỏi ví dụ là các bạn nghĩ như thế nào về tình hình môi trường ở Hà Nội, và nếu như các bạn chỉ trả lời là nó tệ lắm, thế thì giám khảo không có gì để đánh giá cả. Và ok, nếu như mà các bạn cứ đưa ra câu trả lời cho đến khi giám khảo dừng bạn lại. Just remember, you should always try to answer your questions fully and support it with relevant examples and ideas. The examiner will stop you when he's ready to move on to the next part. Các bạn nên cố gắng sau khi đưa ra quan điểm của mình thì đưa ra ví dụ để có thể giải thích những ý mà mình đã nói ạ. Và giám khảo sẽ dừng bạn lại khi mà giám khảo đã nhận được đủ thông tin và đã đánh giá được đủ về việc sử dụng ngôn từ của bạn ạ. Câu hỏi tiếp theo là tôi có bị cho điểm thấp nếu yêu cầu giám khảo nhắc lại câu hỏi hay không ạ? Yeah, you can do that in the third part of the exam. If you want a repetition, you can. You can't do that too often, or he's going to think that you're not able to understand enough of the English to do the exam. But if you do have a problem, you can ask him to repeat. Yes. Nếu như thật sự các bạn không nghe rõ câu hỏi thì các bạn nên yêu cầu giám khảo nhắc lại câu hỏi của mình ạ. Tuy nhiên khi các bạn yêu cầu giám khảo nhắc lại câu hỏi nhiều quá thì chắc chắn là sẽ bị đánh giá không tốt về phần nghe, tức là bạn nghe không rõ thì bạn mới hỏi lại câu hỏi, đúng không ạ? Và một câu hỏi nữa là tôi có nên tự sửa lỗi của mình khi đang nói không ạ? To tell you the truth, it's actually good to do a little bit of self-correction because that means that you're paying attention to what you said. So if you're giving an example in the past tense and you accidentally use the present tense and you suddenly correct it, that's much better than leaving it as the wrong verb tense. Of course, too much self-correction is going to hurt your fluency, but it is a good thing to be able to recognize that you are making a mistake. Tự sửa những lỗi của mình thì sẽ tốt hơn là bạn cứ để lại những lỗi như thế và băng qua, mặc dù có vẻ như khi bạn tự sửa lỗi những phần mình đưa ra thì nó sẽ làm cho bạn kém trôi chảy đi, nhưng như vậy thì giám khảo sẽ đánh giá các bạn tốt hơn là bạn cứ nói sai và cứ tiếp tục như vậy ạ. Và điều đấy còn thể hiện là bạn rất chú ý vào phần mình nói cũng như rất chú ý vào phần câu hỏi của giám khảo ạ. Tôi có thể sử dụng một vài tiếng lóng không học thuật một chút không trang trọng trong phần 2 và phần 3 của bài nói hay không? It's very important for you to remember that you're in a serious exam. Generally, slang is used to address your friends and your best friends. You don't want to go in there saying, "Oh, I had a cool day, man. Yeah, that was all right, man." No, of course, you can be way too informal in your speaking. The point is that the examiner wants to hear that you can do natural speaking, perhaps introduce some idioms into your language, but no, it's not a discussion with your best friends. Trong phần 2 và phần 3 thì các bạn cần phải thể hiện ra là mình thật sự nghiêm túc ạ. Đây là một bài thi nghiêm túc, các bạn không nên sử dụng quá nhiều tiếng lóng hoặc là những hành động không trang trọng trong bài thi của mình, bởi vì đây không phải là các bạn đang nói chuyện với bạn thân ạ. Các bạn đang nói chuyện với giám khảo sẽ chấm bài thi IELTS cho mình ạ.